Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Show. Dáng vẻ rất là nhỏ nhắn rồi lanh lẹ. Là không phải thăm em đâu, mà là thăm vài cô xây dựng nữa lăng nhăng. Trời ơi, đàn ông quần trắng gì mà biến thái quá. Và ngay sau đây thì xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to thật dài để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Mời em giới thiệu về mình. Em tên là Bình Diệp, em 26 tuổi ạ. Em làm nghề gì? Dạ em là thư ký ạ. Thư ký. Dạ. Còn em? Em tên là Thành Luân ạ, em năm nay 28 tuổi, em là kỹ sư xây dựng ạ. Họ gì em? Em họ Nguyễn Thành Luân. Ôi, một nhân vật nổi tiếng trong bộ phim Ván bài lật ngửa. Thế thì hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Ai là người để ý ai đầu tiên? Bọn em quen nhau qua mạng. Em ở Sài Gòn, còn vợ em là Hà Nội. Là 5 năm trước thì cũng lên mạng chat chít tán gái. Trong số nhiều cô thì em chọn cô này. Ấn tượng cô này, một là cách nói chuyện thông minh, đặc biệt rất là đánh đá. Đánh đá là sao đâu? Em có thể ví dụ không? Luôn luôn kiểu giọng thách thức, thể hiện ta không cần. Qua 2-3 tháng nói chuyện tán tỉnh thì nó trốn gia đình từ Sài Gòn đến Hà Nội, rồi gặp cô ấy ở Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội. Ngay từ đầu tiên gặp thì em cũng khá ấn tượng hình thức bề ngoài là cắt tóc ngắn, rồi dáng vẻ rất là nhỏ nhắn rồi lanh lẹ. Tức là bạn này là trốn gia đình ở Sài Gòn đúng không? Đi ra ngoài đó thăm rồi. Em định chính với anh chị là không phải thăm em đâu, mà là thăm vài cô, trong đấy có em. Mỗi cô một ngày, em là ngày đầu tiên. Mà ngày đầu tiên thăm em xong rồi chắc bỏ mấy cô kia luôn á. Em cũng nghi ngờ lắm, cũng không tin được anh ạ. Rồi cái ấn tượng của em ban đầu về anh này như thế nào? Đầu tiên thì qua mạng thì em chẳng ấn tượng gì cả, vì anh này học cao đẳng, xây dựng nữa lăng nhăng, không có tương lai gì cả. Nhưng mà cứ đòi gặp mình thì thôi, em ok, tại vì mình là sống mất gì đâu. Thì gặp đầu tiên thì anh này mặc quần trắng, em nghĩ trời ơi, đàn ông quần trắng gì mà biến thái quá. Trời ơi, cũng may tôi chưa mặc quần trắng nha. Mặt lại còn mụn nữa, lại kính cận nữa, đặc biệt là lùn quá. Thế em nghĩ thôi chắc cũng chẳng có tương lai gì cả. Em nghi quá, em bắt cho xem giấy tờ chứng minh. Trước đó gặp mấy cô khác nữa mà chưa thấy cô nào kỳ cục như cô này. Lần gặp đầu tiên yêu cầu kiểm tra bằng lái, kiểm tra chứng minh thư. Em không biết là cô này có bình thường hay không, kiểm tra bằng cái thứ giấy tờ. Nhưng mà rồi em có cho kiểm tra không? Vâng, thì em bình thường mà mình cũng phải là người gì đâu thì cũng cho kiểm tra cái thứ. Sao em siêu phàm vậy? Em trốn ra Hà Nội mà em mang đầy đủ giấy tờ vậy đó. Rồi bao lâu thì các bạn mới bắt đầu tìm hiểu và yêu nhau? Khoảng 6 tháng sau đó thì bọn em vẫn tiếp tục chat chít qua mạng thôi ạ. Thì đến 6 tháng sau thì anh này có ra Hà Nội lần nữa. Thì sau đấy thì cũng có chút ấn tượng hơn. Thì lại tiếp tục chat chít nữa ạ. Chat chít nữa? Dạ, lại nửa năm sau nữa. Phần anh này dù em vào Sài Gòn. Thế là em trốn bố mẹ em nói dối bố mẹ em. Chắc là bây giờ bố mẹ em mới biết. Bây giờ mới biết. Dạ. Rồi thì vỡ mộng. Vỡ mộng? Dạ, vỡ mộng ngay hôm đấy. Lý do? Ra đón vợ em, rồi hai đứa về khách sạn. Thì trong lúc chơi bời nói chuyện thì vợ em phát hiện tin nhắn của em. Có rất là nhiều tin nhắn của các cô khác. Chúc ngủ ngon, à ơi, cà phê. Em mới điên lên, em cầm hết bia ở trong tủ lạnh khách sạn, em gom vào trong nhà vệ sinh. Em uống, em la hết, em khóc lóc âm ĩ, em đập phá. Thực ra là em có uống một tí thôi, nó đắng quá. Nhưng mà em giả vờ là em uống, em say. Em lung tung, em quậy luôn. Thế là anh ấy không chịu nổi. Cô không ngờ là mạnh như vậy. Em nghĩ là lần đầu tiên quen, chưa phải là vợ chồng, chưa phải là người yêu. Thế mà cách phản ứng cô em thấy lạ quá. Lúc đầu em định bỏ về để em dọa cô ấy. Nó đóng cửa ngoài rồi mà thấy cô ấy phản ứng ghê quá, vẫn khóc u rồi thì em lại phải quay trở lại. Rồi thì cũng xin lỗi, định nọt, vâng, để làm huề. Nhưng mà cô rất là căng, hôm sau đòi về ngay. Tối đó em có ở lại không, làm gì nhà em? Nói thật trung thực là có, sợ cô gái này mới lớn, sợ cô ấy có cái hành động gì vậy rồi. Cái lúc đó là em tại sao em lại làm như vậy? Là cái cảm xúc thật của mình thôi ạ. Là em không nghĩ là chết sao lại gặp phải cái tên lừa đảo này. Thôi đời mình xong rồi. Em gọi điện hết cho các bạn bè. Thôi tao xong rồi, có khi tao sang Campuchia mất thôi chúng mày ơi. Em ầm mỹ lên trong nhà tắm như vậy. Anh này sợ em làm gì, thế thành ra cả đêm ngồi canh nhau, chả làm ăn được gì cả. Trời ơi. Ủa có nghĩa là chưa xảy ra chuyện gì? Dạ chưa ạ. Vậy mà tự nhiên em nói là đời em tiêu rồi, đời em mất rồi. Chị tưởng là lấy xong, nó cướp xong rồi. Trời ơi, em đâu xong có nó dễ bỏ đâu. đi rồi em mới đập phá dữ vậy chứ. Em đâu có dễ. Luôn luôn phản ứng thái quá rồi, phản ứng mạnh làm. Mọi người là cá tính mạnh đúng không? Vâng, cá tính rất mạnh. Rồi có lần nào mà cô phản ứng mạnh như vậy nữa không? Có tiếp tục lần thứ nhì và về cái chuyện là trốn các cụ đi thăm lần nữa, là anh này trở ra hoặc là em trở vô nữa không? Có lần nữa. Có lần nữa. Là ai vào? Em lại vào lần nữa. Em vào. Mà bố mẹ em chắc là bây giờ mới biết ạ.
Nhưng mà lại khách sạn. Lần này thì là nhân dịp cưới chị gái em. Thì em cũng chính thức là về giới thiệu gia đình. Nó thì về nhà em đàng hoàng. Rồi lần này là ở nhà em. Vâng, ở nhà em. Lần này vào thì em gia đình ở bên bạn trai đấy ạ. Không chấm điểm em cao lắm. Các cụ không nói thẳng ra nhưng mà em cũng đoán được thái độ của mọi người ạ. Lý do gì không chấm điểm em cao? Lý do thì anh này anh giấu em, nhưng mà em tự đoán được là có lẽ là chắc là do cái cách cư xử của mình nó chưa được đúng anh. Hôm đấy thì mẹ chồng em, mẹ chồng tương lai em thì đang làm cỗ. Mẹ em thì là cực kỳ giỏi giang và đảm đang. Thì em thấy mẹ đang chặt thịt gà. Gia đình em thì mấy công việc nặng thế là của bố em. Thì em nói là bác, sao bác không kêu anh luôn mà chặt đi, bác chặt làm gì? Mẹ em liếc nhìn cái, em nghĩ thôi chết rồi, xong đời rồi. Gia đình nhà em ấy có truyền thống là con gái là chuyện nội trợ, gia đình vợ em lại có điều ngược lại, tức là vợ vẫn cơm nước như vậy nhưng mà riêng chuyện nặng, ví dụ là chặt gà hoặc là sửa soạn nhà cửa thì là của đàn ông. Đó. Nhưng mà những việc đấy thì ở gia đình em là kể cả cơm nước là nặng nhọc thế nào cũng là của phụ nữ. Thì có mẹ chồng ở dưới phải không? Là coi như xong rồi đấy hả? Coi như là xong rồi. Tiêu, đời mình lại tiêu rồi. Vì gà thì không được chấm rồi. Nói chung là bác yên tâm. Ở đây là có gì con hỏi bác xác nhận coi có đúng hay không. Rồi nhưng mà sau đó thì em ở nhà của bạn trai em được bao lâu? Em ở 3 ngày ạ. Bạn gái em về thì Vi nói chuyện với em, nói là không đồng ý. Vâng, mẹ nói vậy thì thôi thì mình phải tìm cách từ bỏ cái tình yêu này. Thì thực ra lúc này hai đứa bắt đầu yêu nhiều chị. Thì 2-3 tháng sau đó đúng thật bọn em là dằn vặt quyết tâm chia tay. Hai đứa đều cố gắng cắt đứt liên lạc. Nhưng mà thật sự trong lòng là vẫn là rất thương yêu. Nghĩa là quyết tâm chia tay nhưng mà cái chân còn méo lại đúng không? Nhưng mà làm sao để vượt qua những cái điều đó, đến được với nhau? Bọn em yêu nhau thì cũng không chịu nổi được nữa. Thì ngăn cản nhưng vẫn yêu. Thì bản thân gia đình nhà vợ em cũng không đồng ý em. Lúc nào thì em ra mắt gia đình nhà vợ? 6 tháng sau thì em lại ra Hà Nội thăm vợ. Có nghĩa là em đưa bạn trai về giới thiệu với gia đình. Dạ. Rồi tại sao bố em lại không đồng ý? Là tại lúc đó thì bố mẹ em mới biết là em có một người yêu thật. Trước đây thì mẹ em thỉnh thoảng thấy có một thằng miền Nam nào ấy nó gửi quà bánh kẹo, gấu bông, túi xách. Thì bố em bảo là ngăn đi chứ không nhận quà như thế. Nhưng mẹ em thì chắc cũng ham quà. Mẹ em bảo thế chứ mất gì đâu, cứ để cho nó gửi đi. Thì đến lúc em nói chuyện mẹ em mình ngã ngửa ra, chết thật. Này thì sắp mất con thật. Thế là bố mẹ em phản đối vì xa quá. Bố em còn nói với anh này là bác không chê cái gì cả, bác chỉ chê cho xa quá. Thôi đừng lấy nhau, bác nhận mày làm con nuôi. Mà anh đâu cam tâm đâu, không cam tâm. Em lên chơi thì vẫn mời cơm, nhưng mà bố em nói là hai đứa cứ ăn cơm nước xong rồi mà bác mời con đi về. Hai anh em cứ nhận nhau là anh em thôi. Sau này con lấy vợ thì ra ngoài này chơi thì vào thăm em nó mà lấy chồng mà có vào Sài Gòn chơi lại vào thăm anh, coi như là hai anh em nhận nhau là anh em thôi. Trời ơi. Tức là chiến lược của các cụ kỳ này bị sai lầm, càng cản càng yêu nhau, càng quyết tâm hơn đúng không? Tụi em là lấy nhau được bao lâu ạ? Dạ bên em lấy nhau được 1 năm 6 tháng rồi ạ. Nếu như mà có bố mẹ em mà ở trong này thì anh nghĩ là chắc cũng sẽ đến trường quay này phải không nào? Vậy thì hôm nay thì anh hỏi luôn, thì với một cái ngày đặc biệt thì em có điều gì muốn nói với mẹ em hay là muốn nói với vợ em không? Thực ra là ngày hôm nay chính là ngày mình kỷ niệm 5 năm bọn em yêu nhau, quen nhau. Thì có món quà mà vợ em yêu cầu mà chưa bao giờ em thực hiện được. Em xin phép chương trình hát một đoạn ngắn khoảng 2-3 câu. Tức là em đã yêu cầu cả 5 năm nay mà chưa bao giờ được. Em yêu cầu mà không có làm cho em. Ôi trời ơi, thế thì tuyệt vời quá. Đời anh như con thuyền trôi giữa dòng sông mênh mông lãng du, cơn gió êm du tháng năm lòng hoang vắng. Giờ hôm nay không là mơ, vòng tay em du anh làm thơ, biết mong chờ anh biết bây giờ anh đã yêu. Đó là những lời gọi là thay lời muốn nói đúng không? Giờ có muốn thỏ thẻ gì nữa không? Nhưng mà thực ra là cái người mà em cần nói bây giờ là mẹ đó. Xin giới thiệu đến với trường quay ngày hôm nay là có mẹ chồng của cô dâu. Có một món quà nữa để tặng cho vợ và mẹ. Wow. Con tặng mẹ. Thời gian vừa qua cảm với chị em, anh em chúng con cũng có nhiều cái lỗi với bố mẹ. Chúng con chưa quan tâm với bố mẹ nhiều. Đây là lần đầu tiên con mạnh dạn con nói lên. Con muốn nói với bố mẹ rằng là chúng con có lỗi gì bố mẹ bỏ qua chúng con. Ngày hôm nay
chúng con có tin vui là bố mẹ sắp có cháu nội. Bố mẹ hãy cùng chúng con chung vui cái niềm vui này. Thì qua đây thì mẹ cũng muốn nói với các con là đôi lời. Lúc nào các con cũng phải nên nhớ một điều, có ông có bà, có cha có mẹ với có mình. Đó, thì mẹ muốn là các con là luôn luôn nhớ lấy những cái lời dạy bảo của cha của mẹ, cũng như các con sau này có cái con đường và có những cái hướng tới để nuôi dạy và chăm sóc các con được tốt đẹp. Đó là điều mẹ mong muốn nhất. Cả nhà mình yêu thương thấm thiết nhau, để em cầm hộ. Coi như là Rồi xin mời hai em. Trời ơi. Thôi bây giờ không nói nữa, để nói tôi một tí là tôi khóc bây giờ đấy. Thôi bây giờ để mình nói, chứ nói hồi nữa khóc rồi con này không ai dỗ đâu á. Không lẽ giờ tôi ôm Hồng Vân. Thôi bây giờ hai bạn có cái gì gọi là bất ngờ ở cái người bạn đời của mình hay không? Bây giờ trước tiên anh hỏi Thành Luân nè. Trong thời gian yêu nhau nên là chỉnh chu hình thức, đi chơi cho nên là nước hoa hoặc là đánh răng sạch sẽ mà em không phát hiện. Nên là lấy nhau về một thời gian thì cách là cái tấy nó xù xòa hơn. Đặc biệt điều là ăn rất thích, trong món ăn rất thích ăn tỏi, và chuyện này rất là ảnh hưởng đến chuyện là tình cảm hai vợ chồng mất cảm xúc. Là sao? Nhiều lúc hai vợ chồng muốn gần gũi mà em thấy mùi vậy là em hết cảm xúc luôn. Nghĩa là tụt hứng luôn đúng không? Còn một điều này nữa anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân, người ta thích ngửi mùi hương hoa, mùi nước hoa. Đây cô rất thích ngửi mùi em. Thứ nhất là hôm nào đi làm về mà nhất chưa tắm rửa, rất thích ngửi mùi chồng. Là thích lắm luôn không? Nghiện mùi chồng. Hữu xạ tự nhiên hương hay không? Hay á. Ủa nhưng mà sao em lại thích cái mùi đặc biệt đó của anh vậy? Em cũng không biết nữa, khi mà tắm rửa xong thì toàn mùi dầu gội rồi sữa tắm, xà bông em không thích nữa. Em thích cái mùi tự nhiên cơ. Nó hơi bẩn bẩn một tí nhưng mà em lại thích. Trời ơi. Không thích cái mùi nào nó bẩn bẩn. Em đi từ cái lạ này qua tới cái lạ khác luôn á. Chị hỏi nè, thì em nghiện cái mùi tỏi đúng không? Dạ. Là để chống ung thư hay sao? Dạ không, mà em thích vì ăn nó ngon thôi ạ. Có bao giờ em có cái cảm nhận là chồng em không thích cái mùi đó không? Lúc đầu thì ông ấy còn nói em là chết bị làm sao ấy, mùi hơi thở nó làm sao, đi khám đi, bệnh tật làm sao ấy. Thì lúc đấy em mới biết là chết cha ăn tỏi rồi. Vậy á hả? Rồi bây giờ em khắc phục chuyện đó như thế nào? Dạ thì em cũng tránh bớt ăn vào buổi tối thôi ạ. Chứ chị mà nấu ăn đó mà chị băm tỏi đó mà cái tay không rửa ra luôn á, cái mùi nó còn hoài á. Nãy giờ là chồng kể xấu về em, tới thời gian em kể xấu về chồng em rồi đó. Dạ, quá kỹ tính, vào trong nhà tắm anh sắp xếp đồ đạc cẩn thận đâu vào đấy. Em thì thấy thế em bực quá, em làm cho sạch đi, xô lệch đi một tí trông nó sinh động. Cái gì cũng ngăn gọn quá em không thích. Anh ấy lau phòng mà anh lau kỹ cái đường chỉ kẻ, đường trắng trắng đấy ạ. Nữa là anh ấy thỉnh thoảng anh ấy lây máu điên của em sao ấy. Tính bình thường rất là hiền, nhưng mà nhiều lúc cục lên thì rất là điên. Ví dụ như đập đầu vào tường này, đấm tay vào tường này. Ủa sao vậy? Những cái lúc đó là tại sao em lại làm như vậy? Thực ra là quá lắm thì em mới làm như vậy. Vợ mình phải cố gắng kiềm chế, nghĩa mình đánh vợ. Thì những lúc như vậy thì mình phải tự làm mình đau mình. Nhưng mà em bực vợ em cái gì mà để đến cái mức mà em phải tự đập đầu vào tường? Nói chung là nhiều những vấn đề mà nó tích tụ lại nó nhỏ thôi. Rồi mỗi lần thấy chồng làm vậy có đứt ruột không? Lúc cũng xót xa lắm chị, nhưng mà em vẫn giữ mặt lạnh thôi. Vẫn như mặt lạnh. Em nói là đập bể tường dám chịu. Vậy là chồng em xác suất là đập bao nhiêu lần thì tự ngưng? Chắc là đau quá tự ngưng chị. Cũng muốn ngưng lắm nhưng mà nhiều khi quê chờ em ra can ấy mà em kệ thôi. Bây giờ em mong muốn chồng em thay đổi điều gì? Bớt kỹ tính lại cho cuộc sống nó thoải mái. Không phải lúc nào cũng lên lịch và lúc nào cũng mở miệng bằng câu hoàn hảo thì, giá mà thì, giá như thì, cầu toàn thì. Em rất là mệt mỏi với cái câu đấy. Thế còn em mong muốn là từ nay thì mình sắp có em bé rồi, vợ em sẽ sắp xếp công việc, sắp xếp lịch làm việc nó hợp lý để không ảnh hưởng sức khỏe, để mà chăm con sắp tới nữa. Ra tiếp xúc với tụi em á, chị có một cảm nhận như vậy nè, hai cái cá tính này quá mạnh. Người ta nói như vậy nè, thường hai cá tính này á, thì người này bù cho người kia, nhưng mà nếu mà nó ở cái mức độ mà quá đi thì là tụi em sẽ gặp những cái chuyện mà nó không hay cho cái cuộc sống sau này. Thì theo chị như vậy nè, em giảm đi cỡ 30%, bạn này cũng giảm đi 30%, thì sau này á, đứa con của em nó sẽ được thừa hưởng cả tính cách của hai bố mẹ, thì nó sẽ rất là hoàn hảo ha. Nhưng mà thực ra với một cô vợ mà có cá tính như vậy, cuộc sống của em thú vị lắm, chị nói thiệt. Chứ còn mà nó đơn điệu quá em cũng mau chán vợ lắm.
Không, cái đó là cái kinh nghiệm của những người mà làm nghệ thuật á, là tụi chị, những người nào mà có cá tính á, là em bực đó nhưng mà em yêu hoài, em hiểu không? Nhưng mà bạn này lại là cái người để bù đắp, để mà quy hoạch em á, để đừng cho em bị xa quá quy hoạch em, nên tụi em khó mà rời nhau được lắm. Và chúc tụi em thiệt là hạnh phúc nha. Rồi, cảm ơn hai em. Cảm ơn anh chị ạ. Cho tới giờ nói thì chưa thấy làm, cứ nhìn lén lén nhìn mà thấy ảnh cũng cứ lén lén nhìn mình hoài. Em không nhìn anh sao biết anh nhìn em. Ngay sau đây xin mời quý vị dành một tràng pháo tay cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Mời hai bạn giới thiệu về mình. Xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận. Em xin giới thiệu em là Trần Đình Bá. Dạ em 30. Em hiện công tác bên nước giải khát. Em tên là Anh Thư, hiện nay em 28 tuổi và em là nhân viên văn phòng. Một người thì làm bên nước, còn một người là làm Nhân viên văn phòng. nhân viên văn phòng. Vậy thì hai bạn gặp nhau làm sao ta? Phân phối nước tới văn phòng. Phải không? Đúng rồi. Trời ơi, trời dạ thiệt là lâu lâu cũng được một cú chứ. Dạ thực ra thì Sao? Dạ là như vậy, lúc trước cách đây khoảng 3 năm thì em mới tốt nghiệp thì em cần việc làm. Thì thông qua một người bạn thì mới giới thiệu em cho bạn này. Nói rằng là anh này biết việc, có thể giới thiệu em được một việc làm tốt. Dạ, thì em mới tò mò, em gọi cho ảnh thì anh nói em yên tâm đi, anh quen nhiều bạn lắm. Bên xuất nhập khẩu có gì anh giới thiệu cho em cho. Dạ. Cho tới giờ nói thì chưa thấy làm. Kỳ vậy? Em cũng tự đi kiếm văn phòng em vô em làm vậy đó. Dạ. thực ra lúc đó thì qua điện thoại thì em nghe giọng cũng dịu dàng, dễ mến, em cũng tò mò. Sau thời gian 2 ngày thì cô này nói, anh ơi cho em cuộc hẹn đi để nhờ anh chia sẻ với kinh nghiệm bên vấn đề xuất nhập khẩu. Thì em cũng ok đồng ý. Khi gặp thì cảm giác là sao rất là thân quen, giống như là đã gặp từ rất lâu rồi. Dạ. Thì trong cái suốt buổi gặp đó, tại vì còn nhiều người nữa thì em cứ nhìn bạn đó hoài. Bạn này chứ? Dạ xin lỗi, nhìn bạn bạn chồng này em chứ? dạ bạn chồng nhìn cứ nhìn lén lén nhìn mà thấy ảnh cũng cứ lén lén nhìn mình hoài. Em không nhìn anh sao biết anh nhìn em. Có nghĩa là hai bạn nhìn nhau lén la lén lút á. Rồi đến bao lâu thì mới bắt đầu là hai bạn mới chính thức là yêu nhau? Thật ra là có tình cảm là khoảng sau 2 tháng. 2 tháng là từ phía cô này, nhưng thực tế là từ tình cảm của em thì em xuất Có phát nghĩa từ là 6 ảnh tháng. chỉ Hiểu rồi. Vậy thì chắc chắn là nó phải có cái gì đó nó hơi khó trong cái tình cảm của hai bạn để đến được nhau, đúng không? Cái lúc mà quen cô này á thì em mới vừa chia tay cái mối tình đầu. Thì lúc đó em cũng lạnh lùng lắm. Cô này nói em là như thẳng băng. Rồi về phía em thì em có khó khăn gì không? Dạ có, thì thật ra thì em có giấu một chuyện là em đã có con riêng rồi. Tại em nghĩ là cũng chưa biết hai người đi tới đâu thì cũng không muốn công khai làm gì điều đó. Dạ, cho nên ảnh bắt đầu nghi ngờ em. Lúc nào đi chơi cũng là 9 giờ tối bắt buộc phải về. Thì khi mà biết được sự việc á là lúc đó em đắn đo suy nghĩ. Tại vì cũng khó cho em. Có nghĩa là sau khi em biết rồi thì vợ em mới nói cho em biết điều đó và em cảm giác bị tổn thương, đúng không? Dạ đúng rồi. Chứ nếu giờ chị hỏi ngược lại nè, ví dụ như vợ em nói trước với em cái điều đó thì cái phản ứng của em nó có khác không? Cái lúc đó thì em không có biết được cái tình cảm, hành động em lúc đó như thế nào. Nhưng mà khi mà em tìm hiểu được cái sự thật như vậy á, tâm trạng em rối bời lắm. Không biết cái sự như sao. Tại vì và em tự em rút lui chứ em không có nói một lời nào không hết. phải em rút lui. Tại sao em lại lạnh lùng với cổ? Thì một phần là lạnh lùng để em suy nghĩ. Em là làm cái gì cũng theo trái tim mách bảo thôi. Tại vì em là người xa quê, ba mẹ em mất hết rồi. Thì trong này thì em trông cậy vào anh chị của em. Em tự xem lại bản thân, em tự xem cái cảm xúc của mình như thế nào. Còn em thì sao? Khi mà em chia tay với chồng em thì em cứ cảm thấy rây rứt là phải chăng người ta là con người như vậy, hay là tại vì mình chưa tìm hiểu kỹ mà mình đã vội quyết định như vậy. Vì cái cảm giác rây rứt cho nên em thử một lần liên hệ với lại chồng cũ em thì không ngờ chồng em lại phản hồi lại. Dạ em nói chung là yêu thật lòng, có tình cảm với cô ấy cũng nặng lắm. Em không có khe cái quá khứ của cô ta như thế nào thì em mới mở lòng. Bây giờ chị muốn hỏi nè, khi mà em quyết định là đến với vợ em, cái cảm xúc của em á, khi mà em tiếp cận đứa nhỏ nó như thế nào? Thực ra lúc trước á, giờ em đã có dẫn đi chơi, cứ nói là cháu thôi, con của chị thôi. Rồi thì bây giờ sau khi mà em biết đó là con của vợ mình á, thì cái cảm xúc của em như thế nào? Em cũng cảm thấy thương nó. Và bây giờ thì cái tình cảm hai cha con rất là ok, đúng không? Dạ.
tới nỗi mà em phải nói là hình như là em là mẹ ghẻ, còn ảnh là ba ruột chứ không phải là em. Quá tuyệt vời. Dạ, khi mà em phạt con hay gì là chỉ có ảnh đỡ cho con thôi. Dạ. Vậy đó là năm nay cháu được mấy? 5 tuổi rồi ạ. Vậy hả? Cho anh hỏi nha, sau khi là hai người đó đã quyết định là quay lại với nhau rồi đó, thì còn cái điều gì mà nó gây cản cái chuyện hôn nhân của các bạn? Trước khi đi tiến đến hôn nhân thì mẹ nói phải kể cho anh chị trong gia đình nhà em biết cái chuyện tế nhị là có con riêng của vợ, thì nói chung là em thực hiện lời hứa ok, không có gì hết. Anh chị em cũng đồng tình. Đồng tình phải không? Dạ. Có nghĩa là gia đình bên em là thuận thảo hết, và bên đây thì mẹ em cũng đã chấp thuận hết rồi. Nói chung gia đình hai bên bây giờ là thuận thảo hết. Thuận thảo, đoàn viên rồi đúng không? Nói chung anh hỏi như vậy để làm chi? Để mà anh chúc mừng em, và chúc mừng em hơn là bởi vì em có được một người chồng tuyệt vời như vậy. Chị nói nè, là khi mà nghe hai em nói chuyện á, cái cảm xúc của chị đối với ông xã của em á, chị rất là thương. Em biết tại sao không? Tại vì á, bạn mồ côi thì bạn rất khát khao cái tình cảm, bạn không lý giải được tại sao bạn yêu em. Đó chị nói thiệt. Đó, mà rõ ràng khi bạn thương con em còn hơn cả em, thì á, chị nói thiệt với em á, nếu như để cho em đi tìm kiếm, đỏ mắt em tìm không có ra con người như vậy, hàng hiếm thì mình phải giữ. Rồi, chúc tụi em hạnh phúc nha. Rồi, cảm ơn em. Và sau đây là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phần quà, đó chính là một coupon mua hoa trị giá 3 triệu đồng tại Flower Box. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ mỹ phẩm Vĩnh Tân trị giá 2.280.000 đồng. Món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Được sản xuất theo bài thuốc dưỡng sáng hồng gia truyền, hiệu quả vượt trội, tác dụng bổ gan, mát gan, bổ thận âm, cân bằng nội tiết, dưỡng sáng mịn da từ bên trong, dùng cho người bị nám má, tàn nhang và khô sậm da. Và cuối cùng đó chính là một miếng cước chui nồi và một cặp vé xem kịch tại sân khấu Hồng Vân do cô ấy tài trợ. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý nha các bạn. Các bạn xoay lưng lại đi. Tên quán cà phê mà lần đầu tiên hai bạn hẹn hò. Quán đầu tiên bạn hẹn hò đó là gì? Tàn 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 tàn. Nhà ăn sinh viên, căng tin trường Đại học Quốc gia. Rồi bên này anh Thư hẹn quán cà phê Rừng Xanh, cà phê đường 18 Hồ Biểu Chánh, Thủ Đức. Rồi hiểu rồi ha. Bên rồi đây thôi. được quyền chọn bên chứ này ha. được quyền chọn. Màu xanh. Bên này màu hồng. Chị màu đỏ đi em. Màu đỏ không? Tôi màu vàng. Đúng rồi, cùng đi. Rồi mời tụi em. Và sau đây Quốc Thuận và chị Hồng Vân sẽ là cặp đôi mở trước để xem chúng tôi nhận được phần quà gì đấy. Mời tất cả mọi người đếm nào. 1 2 3. Rồi bây giờ mời hai cặp vợ chồng chúng ta đặt tay lên nhau, tay trong tay cùng mở hộp xà. 1 2 3. Xin chúc mừng cặp vợ chồng của anh Thư. Bạn đã nhận được một phần quà, đó chính là một bộ mỹ phẩm của Vĩnh Tân trị giá 2.280.000 đồng. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Thành Luân đã may mắn nhận được một coupon mua hoa trị giá 3 triệu đồng, đó chính là Flower Box. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son xin nói lời tạm biệt. Ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng gặp qua chương trình 1001 chuyện. Và chúng ta sẽ phải gặp lại nhau ở chương trình Vợ Chồng Son vào lúc 22h30 tối Chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.